Máy cách gạch nước phun chai động cơ chữa than 2800W, vòng tua 12.000 vòng trên phút. Máy có 4 chức năng: cắt thẳng, cắt lít, chạy chỉ, bo cạnh. Máy có các khổ 80, 1m, 1m2, 1m6, 1m8. Thiết kế tháo lắp, rất gọn, mang đi công trình. Quý khách quan tâm, vui lòng liên hệ với chúng tôi để được tư vấn và nhận báo giá.